Chuyện gì đây các bác ơi? Vụ gì đấy đây nha? Là bị bố rồi. Bánh sơ cầu. Bánh sơ cầu. Đang thủ hộ bánh sơ cầu. Sổ riêng. Đường nó gặp những trường hợp nữa buồn lắm, biết bắt ra có sao không? Mấy cái cá đấy đó, mấy cái từ nó